Welcome to the Empowering Ethnic Minority Students through Social Entrepreneurship. Students have the opportunity to learn about the rights of women, social entrepreneurship, how to start a business, and leadership skills. Let's take a closer look at these exciting projects. First up, let's take a look at the Gender Equality and Economic Rights Workshop. This involves 2 days where students learn basic knowledge of gender equality and the economic rights of women in ethnic minorities. The workshop is to break down stereotypes and unleash unlimited potential in the students. Xin chào tất cả mọi người, em là Yến, em đến từ K51 chương trình Biết Tiến. Em là một người dân tộc Tài đến từ Bắc Cạn. Qua chương trình này em có thể biết thêm nhiều điều và có thêm kinh nghiệm để khởi nghiệp và cũng biết thêm về nghệ thuật curing, một nghệ thuật rất là tốt và rất là hữu ích cho em. Từ nhỏ thì đã được bố mẹ mình giáo dục rất nhiều về giới tính ngay từ khi còn nhỏ, và thông qua chương trình vừa qua thì mình lại càng hiểu thêm được về những khó khăn và của những người phụ nữ trong xã hội cả lẫn ngày xưa và xã hội hiện nay. Và đặc biệt nhất, khó khăn nhất có lẽ trong xã hội bây giờ có lẽ là những hội đồng, những LGBT, là những người không thuộc giới tính nam hoặc nữ. Và mình cũng được nghe thêm về những giải pháp và những đổi mới của xã hội hiện nay để công bằng, để có được sự công bằng giữa tất cả các giới tính, và mình mong bản thân mình sẽ được đóng góp một phần nhỏ trong công cuộc đó. Next up, social entrepreneurship and public speaking. This vocational training responds to the need of the ethnic students to have a part-time job which will help them finance their university study. Qua một ngày học vừa qua thì mình đã tiếp thu thêm được kiến thức. Đầu tiên là về khởi nghiệp, mình hiểu thêm được khái niệm của khởi nghiệp là gì, cách khởi nghiệp đúng đắn và những khó khăn cần phải đương đầu khi mà khởi nghiệp, để có những định hướng cho tương lai của bản thân khi mà có lẽ mình sẽ khởi nghiệp trong một tương lai gần. Và mình được biết thêm cả về khởi nghiệp xã hội, là bắt đầu bản thân mình cũng không biết rằng khởi nghiệp xã hội nó có những cái nguồn vốn ở đâu ra, khi mà những cái chương trình như vậy thì thường sẽ đa số là đi hỗ trợ những người nghèo và những người không có khả năng kiếm ra được nhiều tiền đi. Và sau buổi vừa qua thì mình đã biết và được hiểu thêm về khởi nghiệp xã hội, và biết được thêm nhiều tấm gương doanh nhân thành đạt ở trong lĩnh vực khởi nghiệp xã hội và những đóng góp to lớn của họ cho xã hội hiện nay. Students are trained on entrepreneurship and are inspired to be future social entrepreneurs. Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Nhung, mình hiện đang là sinh viên năm cuối của khoa công nghệ thực phẩm trường Đại học Nông lâm Thái Nguyên. Đến với chương trình lần này thì mình rất là may mắn khi có thể đăng ký tham dự, bởi đến đây thì mình được gặp rất là nhiều bạn bè, được chơi rất là nhiều trò chơi bổ ích này, được mọi người chia sẻ kinh nghiệm là làm sao có thể đứng trước đám đông nói chuyện một cách tự nhiên nhất, và khả năng làm việc nhóm, cũng như là cách mà để khởi nghiệp. Next up, quilling card training. This is a 12-day training course to teach students how to make quilling cards. Và sau khi tham gia chương trình này thì em đã có thêm được rất là nhiều bạn mới, cũng như là nhiều kinh nghiệm đến từ các cô. Và hơn nữa thì em đã
có thể biết thêm cái nghệ thuật này và hiểu rõ hơn về nó, và nó rất là có ích, và em muốn là tìm hiểu sâu hơn về cái nghệ thuật này để có thể hướng dẫn cho những người mà bị có khuyết tật ở gần em, để họ có thể cải thiện hơn về kinh tế của họ và sẽ giúp ích hơn và làm cho cuộc sống của họ trở nên tốt hơn ạ. Em xin hết ạ. Những cái kinh nghiệm của cô Dương cũng như là chị Thịnh rất là ý nghĩa cho bọn mình, nên là mình thật sự là rất cảm ơn cô Dương và chị Thịnh là tạo điều kiện cho bọn mình có những chương trình bổ ích như này, và mình hy vọng là sẽ có những chương trình tiếp theo nữa mà mình được tham gia, thì mình sẽ áp dụng vào công việc của mình sau này, và những cái dự định của mình sau này mình chắc chắn nếu mà nó liên quan đến kinh doanh và liên quan đến khởi nghiệp thì mình chắc chắn sẽ áp dụng theo những cái mà cô Dương và chị Thịnh đã chia sẻ. Lời cuối mình xin mình xin gửi lời cảm ơn đến nhà trường và đến cả những chương trình đã cho mình được những trải nghiệm vui chơi và học tập lý thú. Mình xin chào hết. At Better Life Vietnam, we are passionate about supporting lives to excel.